Các bạn hãy chia sẻ với chúng mình những cái điều gì mà các bạn không cảm thấy thích lắm trong cuộc sống của các bạn ở Việt Nam. Thì chúng ta phải hứa chúng ta nói thật lòng. Thật lòng luôn á. Em xin khách một chút, em xin ngủ. Vâng, em bị uống nước mà, thật lòng. Ok, Su trước đi. Thì vì thế là xóa nhé. Người Việt Nam nghĩ em nói như thế sẽ không thích lắm. Xóa luôn á. Chúng ta chắc chắn. Giao thông của Việt Nam. Là văn hóa giao thông. Giao thông. Cảnh sát giao thông. Không thích cảnh sát à? Không, cảnh sát thì thích nhưng mà trong lúc cảnh sát gọi để phạt gì đó. Mình không biết là mình làm gì sai hay không, nhưng mà tôi sẽ không đi đường đấy nếu có cảnh sát. Cứ tìm con đường nào quay xông vòng ở đấy. Nếu mà không có đường nào đi mình quay về. Không thì là đỗ ở quán cà phê. Đỗ ở quán cà phê, dừng quán cà phê đến lúc mà họ nghỉ giờ lao mình Đúng sẽ đi. rồi. Đúng. Không biết là người khác có giống mình không? Nhỉ? Đúng. Mình cũng hay nghĩ vậy đấy. Giao thông ở Hà Nội thì rất là lộn xộn. Một từ mệt. Chắc chắn người Việt Nam cũng cảm thấy khó khăn về giao thông và về tắc đường. Và lần đầu tiên em sang đường ở Việt Nam em cảm thấy như nào? Không muốn chết sớm. Không muốn chết sớm. Chưa lấy vợ. Không thể chết được. Ở Việt Nam có lúc mình không muốn đi ra ngoài. Mình nhớ có một lần mình bị tắc đường khoảng 1 tiếng. Giao thông rất tệ và trời mưa. Chỗ mình phải đi khoảng 100 mét. Mình thấy nhưng mà không thể đi, có những người quá không thể đi gì cả. Giao thông ở Việt Nam mình nghĩ là không có một người nước ngoài nào mà không sợ giao thông ở Việt Nam cả. Kể cả các bạn Việt Nam đôi khi cũng sẽ sợ ở giao thông ở Việt Nam, bởi vì là những người mà đi theo đúng luật thì không nói gì, nhưng mà có rất là nhiều bạn không đi theo luật xong rồi vượt đèn đỏ rồi là rất là hỗn loạn. Đặc biệt là vào lúc khi mà muộn ấy thì rất là nhiều bạn đua xe. Bố cháu dần không ở được đi nhưng mà cháu cứ đi về bố cháu đánh cháu chết. Tại sao người Việt Nam phải bấm còi nhiều như thế? Họ đi nhanh hay là chậm thì mình không quan tâm, nhưng vấn đề là họ đi là họ bấm còi nhiều. Ví dụ là đường nó rất là thoáng nhưng mà họ bấm còi. Cho nên là khi mình đi xe ở bên cạnh đấy, mình có rất là sợ. Đó là gọi là hành động bất lịch sự ở bên Lào. Còn ở bên Việt Nam thì rất là điều bình thường. Thậm chí mình nghĩ là nếu mà xe hỏng người ta còn không đi cơ. Bởi vì không có còi ấy, nếu xe còi hỏng chắc là người ta không đi. Mình nghĩ là như vậy. Mọi người bấm còi quá nhiều. 5 năm trước có một lần mình đang lái xe và có một xe buýt bấm còi rất to và it was very scary. Lần đầu tiên lấy xe là tai nạn luôn. Em lái xe không có xe máy bên cạnh em. Xe là xe khi đi nhanh là sẽ ôi vui hơn. Đi ôi rồi ngã. Lần đầu tiên là anh lái xe ở Việt Nam thì anh cũng bị tai nạn. Trên đường có một hố, mình bị va vấp lên đường luôn, và phía sau mình có một xe. Rất may mắn bởi vì xe đứng lại. Không thích nữa là việc lấy xe máy chở đồ. Nói chung là người Việt Nam họ có rất là năng khiếu về việc là chở đồ bằng xe máy. Chở đồ bằng xe máy cũng được nhưng mà chở ít thôi. Thứ nhất là không an toàn. Rất nhiều lần rồi mình đi ra ngoài đường mà xe chở con heo, xe chở con heo 3-4 con luôn, họ đã thịt rồi. Mình đi đúng không, xong xe của mình sẽ bị hỏng phanh, xong mình tông vào họ, xong rồi tất cả các con heo nó đổ vào mình. Và mình cũng đã nằm ở dưới đất với con heo đấy. Cho nên là mình rất là sợ xe chở đồ. Xong mình cảm giác như kiểu là nếu họ không chở nhiều con heo này tôi sẽ không xấu hổ đến mức độ đấy. Mình rất nhớ cảm giác lên tàu điện ở bên nước của mình. Đường sắt Cát Linh mới mở thì mình lên luôn. Và mình hy vọng Việt Nam sẽ có rất là nhiều đường sắt. Còn ở tương lai thì mình không cần lái xe nữa. Bình thường thì em rất là thích đi kiểu đi tàu điện ở bên Trung Quốc hoặc là đi xe buýt. Nhưng mà ở đây thì xe buýt hơi ít, thì nếu mà có chỗ em muốn đi thì không đến. Nhưng mà bây giờ thì có một cái đầu điểm mới thì em nghĩ là dần dần Việt Nam sẽ phát triển càng ngày càng tốt. Chị thấy bảo là sắp tới tầm 2025 hay sao sẽ cấm xe máy và mọi người sẽ đi ô tô, thì như thế có thể sẽ an toàn hơn và sẽ có nhiều tàu điện hơn, thì mình cũng sẽ thích đi tàu điện nhiều hơn. Với lại nếu mà dần dần cấm xe máy rồi thì không khí của Hà Nội với lại cả Việt Nam sẽ càng ngày càng tốt. Các bạn khi mà sang Nga các bạn sẽ nhìn thấy là có bầu trời xanh, rất là xanh. Nhưng mà khi mình ở Hà Nội 20 năm rồi và mình hiếm khi thấy được bầu trời xanh như vậy. Thậm chí là mình có không nhớ lần nào mình nhìn thấy bầu trời xanh. Và đó là một cái điều rất là đáng tiếc. Ở Hà Nội
rất là khó. Có lúc mình không thể thử được ở Sài Gòn và ở Hà Nội thôi. Ở quê không khí trong lành hơn. Vì Hà Nội thì có rất là nhiều xe máy thì chắc chắn sẽ có bụi. Trong khi mùa đông thì xấu hơn, nhưng mà mùa hè thì cũng ok. Em biết tại sao? Vì là không có học sinh và không có sinh viên và không có nhiều xe trên đường. Đúng không? Đúng rồi. Đúng không? Không có lý, mùa hè học sinh nghỉ hè. Nghỉ hè. Như của mình nhá, mình không thích là thứ nhất là khi mình đi chợ ấy, khi mình hỏi không mua là người ta chửi. Mình rất sợ về vấn đề đó ấy. Thật rồi, không biết bạn gặp chưa? Chưa. Bạn chưa đi chợ nhiều, bạn chỉ đi siêu thị thôi đúng không? Không, mình cũng đi chợ nhiều mà nhưng mà không bị chửi. Bảo nhá người ta chửi mình chửi lại. Mình hỏi giá xong mình không mua bởi mình cảm thấy là đắt hay là mình không phù hợp thì mình sẽ không mua. Đặc biệt là buổi sáng sớm chẳng hạn. Ở nhà tôi cũng bán hàng mà. Nhưng ví dụ khách hàng vào nhà tôi hỏi buổi sáng không mua cũng không sao. Bởi vì là tôi thấy là họ không phù hợp thì họ không mua. Nhưng ở Việt Nam thì họ thường là hỏi lắm vào sao không mua. Thỉnh thoảng gặp mấy cô ở chợ như thế đấy. Nên là bây giờ khi đi chợ mình không dám mặc cả. Mình không dám hỏi nhiều. Mình chỉ bảo ví dụ như là cho cái này cho cháu, lấy cái này cho cháu, lấy cái này cho cháu vào túi bao nhiêu ạ? Và trả tiền và đi về. Đấy là việc đầu tiên mình cảm thấy không thoải mái khi mình đi chợ. Cho nên là mình sẽ lựa chọn là đi siêu thị. Mặc dù đồ siêu thị nó đắt hơn hay gì đó mình không quan tâm nữa, bởi vì mình sợ. Mặc cả ở Việt Nam rất là khó. Tại vì ở Thụy Sĩ mình không mặc cả gì cả thì mình không biết phải làm thế nào. Mình thường có một người nói là nó là 100.000. Mình trả rồi. Tức là họ bảo 100 thì bạn trả luôn. Yeah, ok, 100, ok. Mình quên mình ở Việt Nam và phải mặc cả một chút, nhưng mà ở Thụy Sĩ mình không quên. So, yeah. Tuần đầu tiên của em ở Việt Nam đi chợ mua áo, bạn ấy nói là cái này là 600. Sau khi biết tiếng Việt và biết làm mắc cá, em quay lại đến cửa hàng bên cạnh và xem quần áo như thế này. Nhiều hôm trước em mua, họ nói là 600, em cố gắng làm giảm giá. 200 là được. 200 là được, trả tiền 700 là 200 được bây giờ. Nếu mà đi chợ chắc là phải mặc cả. Nhưng mà nếu mà người ta biết mình là người nước ngoài thì có thể cái giá sẽ cao hơn. Có lẽ là Su kiểu vẻ ngoài rất là châu Á và nói tiếng Việt rất là giỏi thì người ta cũng không thể biết được để mà nói thách. Đối với chị thì thỉnh thoảng người ta cũng nói thách, bởi vì là người ta nhìn vẻ ngoài rất là Tây thì người ta sẽ nói thách nhiều hơn. Mình nghĩ là nó không hẳn là điều xấu, bởi vì là mình cũng nghĩ cho người ta cũng là chỉ là người kinh doanh, người ta muốn kiếm tiền, người ta muốn có tiền để ăn uống hàng ngày. Thì cái điều đấy người ta làm chỉ vì lý do cá nhân, người ta muốn sinh sống tốt hơn. Và điều đấy không hẳn là xấu. Mình cũng có cơ hội mà cả xuống cơ mà, chứ không phải là mình bắt buộc phải mua với giá đấy đâu. Các bạn không muốn thì các bạn có thể sang cửa hàng khác để mua mà cả với giá rẻ hơn. Nhiều khi đấy là một cái lợi thế để mình có thể mặc cả nhiều hơn. Mình quá cao to ở Việt Nam. Bình thường thì mình phải mua online, hoặc mình phải đi thật may để làm quần áo đặc biệt cho mình. Thế cho lúc cao 1 mét bao nhiêu vậy? 1m74. Mặc dù có size XL, it doesn't work. Có một lần mình rất là ấn tượng và rất là ghét một ông là cá nhân thôi, một người thôi đúng không? Cá nhân một người thôi. Hôm đó là cũng mùa đông như thế này, lúc đó nhớ là đang chuẩn bị đi ôn thi, xong rồi có đèn xanh cho người đi phép đi bộ. Mình đang đi bộ, xong rồi có một ông đi xe Honda như kiểu là đèn đỏ rồi mà ông ấy sẽ đi được làm gì. Xong rồi đến lượt mình đi đúng rồi mà, xong rồi nói với mình như kiểu xin lỗi nhá, xin như kiểu gì. cho nên là ấn tượng xấu nhỏ thôi cũng không. Nhưng mình nghĩ là nếu mà như Patana nói thì là cũng là một cái lý do nhỏ như thế cũng sẽ làm xấu đi, bởi vì là mình sống lâu ở đây rồi 7-8 năm rồi nên mình cảm giác kiểu là cũng không sao. Đúng. Nhưng mà đối với người nước ngoài khác, họ rất là khắt khe, họ sẽ đánh giá chung là Việt Nam như thế này, Việt Nam như thế kia, làm sao mà họ quay lại Việt Nam thêm một lần nữa. Mình bị mất chồng ở Sài Gòn. Có một lần mình đang hút thuốc Thụy Sĩ và mình rất vui tại vì mình có hút thuốc Thụy Sĩ không có ở Việt Nam. Tại vì nó trông giống như một chai viết. Có một người chắc chắn nghĩ là một chai viết và trong 1 phút mất rồi. Mình có một ngày rất tệ rồi. Mình nói chuyện và sau đó mình muốn hút thuốc và không có nữa, mất rồi. Mình rất buồn. Có cái điều mà mình rất là không thích ở Việt Nam, mình xin lỗi các bạn, nhưng mà mình không thích cái văn hóa ép uống rượu.
an tâm hơn khi mà đã có luật là không được lái xe khi mà uống rượu, và cái luật đấy nó nghiêm khắc hơn trong thời gian này. Chứ ngày xưa bạn bè hay ép uống rượu, xong mà có nhiều vụ là người đấy uống say xong mà họ vẫn đi xe và gây ra tai nạn, rồi là các bạn bè hoàn toàn là không chịu trách nhiệm về người đó, thì mình cảm thấy điều đấy kiểu rất là tiêu cực. Có lần mình đã gặp cái trường hợp ép uống rượu như vậy. Mình ngồi cùng một bàn, xong rồi anh ấy, mình thì không uống rượu, và anh ấy bảo là mày phải uống rượu không thì đừng có nhìn mặt tao nữa. Thì mình thực sự rất là tôn trọng anh ấy, nhưng mà lúc đấy là mình không muốn uống rượu mà anh ấy vẫn cứ ép mình như thế thì mình cũng đành phải uống. Thế nhưng mà đấy là cái điều mà mình thực sự không muốn làm. Con rắn ở Việt Nam có một con rắn bay horrible, rất là tệ. Và mình thấy có một con giáo to như vậy đang bay trong căn hộ của mình, rất là đáng sợ. Nhưng lúc đấy thì bạn làm gì? Khóc luôn. Không thích của Việt Nam là người Việt Nam ăn thịt chó và thịt mèo. Thật sự là em cảm thấy là con chó và con mèo là bạn, và cũng cảm thấy là hiểu một chút về cảm giác của người. Không thích là người Việt Nam giết nó. Mình thấy ở Hà Nội thì ăn thịt chó thì khá là hiếm, không còn nhiều người ăn. Mình rất yếu tiếng Việt, nhưng mà thỉnh thoảng tiếng Việt làm mình rất là đau đầu, bởi vì chắc các bạn biết câu này là phong bào bão táp không bằng ngữ pháp Việt Nam. Và mình cảm thấy câu này rất là đúng, bởi vì có rất là nhiều câu tiếng Việt là khi mình từ biên dịch từ thì sẽ bị rối. Mình chỉ phải viết là nghĩa của câu đó, và nếu mình thử suy nghĩ quá nhiều về ngữ pháp thì mình sẽ bị đau đầu. Vì thế là em chưa bao giờ thích nói với người Việt Nam cái gì mà em không thích. Bởi vì em sống ở đây đáng học và đáng nghĩ là sống ở đây mãi, thì em phải yêu văn hóa Việt Nam và yêu tất cả mà Việt Nam chọn. Mình luôn luôn sợ người Việt Nam hiểu sai hoặc có vấn đề về hiểu giữa nhau. Xin lỗi nếu tiếng Việt của chúng ta không giỏi lắm, chúng ta đang cố gắng nói tiếng Việt hơn. Trời ơi, chắc em sẽ được khen rồi. Đấy, chúng ta càng ngày càng học nhiều hơn, và chúng ta sẽ nói tốt hơn. Chắc chắn chúng ta sống ở đây nhiều hơn thì sẽ biết nhiều hơn. Nhưng mà phải ăn món tôm nhé. Ok, về ăn. Ok. Bây giờ mình cùng nhau kiểu xây dựng hình ảnh mới ấy, cho Việt Nam, cho người nước ngoài thấy, kiểu là ví dụ như là ai hỏi mình nhé, bây giờ nói về Việt Nam, mình không nói xấu gì Việt Nam luôn. Tôi bảo là mình nói đẹp lắm, tốt lắm, để mình muốn họ biết đến Việt Nam là tuyệt vời như thế nào. Bởi vì là nó có cái xấu, có cái đẹp, nhưng bây giờ chúng tôi bây giờ chúng tôi bỏ qua hết cái gì xấu. Đúng rồi. Chúng ta chỉ nhận thấy là cái đẹp nó là cái gì. Đúng. Nếu mà mình chỉ nhận những cái xấu thì chắc chắn là mình không ở lâu đến. Và sống rất là khó khăn, khó chịu luôn. Và mình cảm thấy như kiểu là nếu mình ở đây, mình cảm thấy hạnh phúc. Thì dù mọi người nói là Việt Nam xấu thế này, Việt Nam xấu như thế kia, kể cả người bên Lào cũng thế, lấy người vợ người Việt hay là gì đó, rất là nhiều người hỏi. Nhưng mà đối với tôi cảm thấy hạnh phúc và tôi thấy vui khi tôi ở Việt Nam là được. Đúng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hy vọng là các bạn đã thích. Nếu mà các bạn có những trải nghiệm ở nước ngoài như thế nào, các bạn hãy Subscribe, bình luận gì nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn các bạn ở video sau nha. Bye bye. Bye bye.